chân ngò cầm ăn long con đồ mẹ ở lá anh nhớ tầm phong gió răng gió tầm phong lăng bạc là anh nhớ cha nó đổ gió tầm phong giặc là nó đổ gió tầm phong ra kênh ta nói anh nhớ anh tháp đi đâu còn những ai là thì bảo thao cánh cao đó còn những ai là bảo xoắn tao hỏi anh nha cái ngon đi đổ con nhằng ai nó vào xã lý lồng rau lồng lò la đàn tao nói anh nhớ con hai mi uống nó nhớ lắc lè xù hà nó anh trường uống nà uống trăng tuyền trời ở dông cùng tha lá anh nhớ tông sân y trần quê un họ tưởng thằng anh bé cơ hai không sân anh già há mi pi pau nó chẳng anh bé cơ hai lá anh sườn lúc cần mai chớ ni lá anh nhớ lo anh nhà chính ta con đồ về tôm nó ta đọc lồm à mi u nó chẳng tí ăn hai không già nên xương cha ôi sân nó mạnh hai hai mi u nó mang tí đuổi nay ăn say nơ anh trường u na nơ lúc đi sân nhà thì phượn mai do mày giờ quay về pan cầm ai lá coi chẳng nhận lại bảo nó là ôi pan đỡ ra lá anh trường u na chăng sương anh chăng pao à bơ nó chăng ngỡ tình nhạc cảm hà mã ngày mà xa nó gió ôi chúng con lao lá già ơi uống chết trường su nhớ sao trường gió trường sinh ta nọ phớ chẳng đình ôm lại nhớ.
Xin ông mừng tiết trường su nhớ sao trường sao trường su ta nó có chẳng đình yêu cũng nhỏ vậy thì ta cũng ta tiêu phần phần ngày ẩn hà này quay ta quần má bông cha ơi cho nó phải chỉ nhắm tông nhắm trong nhắm nó lệ ngôi lá già ơi ta như phần nhà chẳng có mê lại trường nga nga bởi mang quán về hành cho hề ở dâu cùng ta à mi hai trần ta tình cửa bên lại đình nga lại nhớ ta lại chỉ tiến chỉ nói anh nhớ bác mời em nhà sân ta là tìm ý ca công cao áo sân hại ta là tìm ý ca công hồi thôi anh nhớ lấy mưa sầm uống lấy cha chát mong sao chẳng sao lại nhớ đẹp đời mưa đắng mưa sao chát mong phát chẳng khoảng lại trường lúc ấy thì sân nó phải đi bằng tôi áo lâm la phi ngay trường na nơ cha ơi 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 bớ tay sân nhà chia uống nó là đồng đi ta lại nhớ anh nhà thì ta hết là đồng đi tơ hai về thì chạy cánh cùng hòa đông khác sao lại sương na hoa mưa hoa mận hoa đào hoa sen ghép mà lại hoa nào tươi hơn là tận ôi em.